Có giây phút nào mà em cảm thấy là em bị chơi với và em muốn làm liều là kiểu đi nhanh hơn tí không? Có chứ. Rồi lúc đó em sao? Trong cái tuổi trẻ của mình thì mình sẽ có những cái khoảnh khắc mình suy nghĩ là tại sao mình làm cái đó hay như vậy mà mọi người không hiểu. Tại sao mà mình làm cái đó, mình dày công như vậy mà người ta không biết mình đang làm cái gì, trong khi người ta sẽ thích những cái giá trị khác. Thì đó là một cái suy nghĩ của một đứa trẻ. Tại vì nó nghĩ là cái công của nó giống bự như bánh xe bò vậy đó. Nhưng mà khi mà mình đi nhiều rồi mình mới thấy là cũng không phải đâu. Tại vì xã hội này nó rất là nhiều mặt. Cái mà mình có thể làm đó chính là mình chắc chắn là cuộc sống cho mình cái khả năng này và cái tư duy này là nó có một cái mục đích nào đó. Và cái mục đích đó nó sẽ được kêu gọi bởi trong cái con người mình, đúng không? Gọi là cái trực giác của mình á. Tại sao mà mình không chọn bolero, tại sao mình không chọn ballad để hát hoài? Thì nó sẽ có một lý do. Tiếp theo em có nghĩ là em sẽ khám phá thêm một cái genre nào mà lạ tai nữa không? Chẳng hạn như em thấy bây giờ Sia đi kết hợp với lại Labyrinth với lại DJ Diplo, một cái bài rất là Sia, vẫn rất là gì đó nhưng mà nền nhạc là EDM. Em nghĩ là có đó, những cái sản phẩm sắp tới của em nó sẽ rất là khác. Tới một lúc nào đó mà em cảm giác là không biết em có quá xa mọi người không. Đừng lo, lâu đó vẫn có những khán giả trung thành. Nhưng mà em tin một cái là trực giác của em kêu em làm thì đó là cái con đường mà em cảm thấy hạnh phúc và em muốn đi. Đúng, tất nhiên. Em có coi Sing My Song không? Tự nhiên ở đâu ra quá nhiều mà các bạn quá giỏi. Đúng, và những cái bài hát đó nó có cái sức sống và có cái chỗ đứng riêng. Cái thời điểm mà Sing My Song ra mắt, và em thấy là đó là một cái điều đáng mừng anh ạ. Em có biết là cái năm mà giọng hát Việt em đi thi, em là không biết có phải là người duy nhất không? Không, còn anh Hoàng Tôn nữa. Những bài hát tự sáng tác lên. Anh mừng quá, nói trời ơi, tôi được nghe nhạc mới. Tôi không muốn nghe cover nữa, tại vì cái trào lưu cover nó quá nhiều rồi. YouTube bây giờ ai cũng có thể làm cover artist hết. Bây giờ Sing My Song ra thì anh rất là quan tâm, anh rất là thích những cái bạn nghệ sĩ bước từ đó ra. Thì đó anh mới hỏi là em nghĩ gì về cái thế hệ tương lai nghệ sĩ Việt Nam? Em kỳ vọng là họ tự làm từ A tới Z được. Tại vì trên thế giới bây giờ cái mô hình mà DIY nó là chiếm thế thượng phong luôn, hơn cả công ty nữa. Em đang không nói tới thị trường Hàn Quốc, bởi vì thị trường Hàn Quốc họ đang làm một cái điều hoàn toàn khác luôn. Nhưng mà ở trên thế giới bây giờ là DIY hết. Tất cả họ sẽ cho artist freelance, gọi là ca sĩ tự do, nghệ sĩ tự do, có những cái platform để nhạc họ lên tự bán luôn. Có một cái điểm dở là đâu phải nghệ sĩ nào tự đi cũng thành công đâu em, rụng nhiều lắm. Hết kinh phí, ví dụ một album mà fail là đi ngược dòng muốn chết luôn. Thì em có nghĩ là nếu ở trên thế giới những cái label lớn, Sony, Universal, Warner Bros chẳng hạn, họ về Việt Nam, em có muốn ký độc quyền với những cái label đó không? Em nghĩ là quan trọng là họ có muốn ở đây hay không, bởi vì cái tất nhiên đây anh nói vậy thôi, nhưng mà nó đã vào rồi. Khi mà nó vào nó tìm kiếm, tại vì biết sao giờ Spotify với cả Apple Music đã vào rồi. Thị trường âm nhạc bây giờ mở rộng rồi, thế giới nghe được nhạc của Cát Tường luôn. Cho nên em nói với anh á, cái vấn đề của nghệ sĩ Việt Nam không phải là tìm đường ra quốc tế. Tại vì quốc tế ở đây rồi. Làm sao anh tạo ra được một cái nhạc standard quốc tế? Chính xác. Những sản phẩm âm nhạc sắp tới em làm nó hoàn toàn thật sự là không có quen thuộc với Việt Nam. Nhưng mà em cảm giác là em rất là đã trong người á. Khi mà sản phẩm sáng tạo của mình nó đã hoàn thành và nó đúng với những cái gì mình muốn nhất, thì có thể khán giả của mình và cả bản thân mình phải chấp nhận một chuyện là phải rời đi tất cả những gì đã quen thuộc trong cái nhận thức của họ. Nhưng mà bù lại mình sẽ vươn tới một bậc thang khác, nó thích hợp hơn và nó hiện đại hơn. Em có coi qua những cái record label đó và em cũng biết cái cách nó vận hành và cái cách nó ký với nghệ sĩ trên toàn thế giới như thế nào. Và nếu mà nó muốn ký ở đây và muốn đưa ra nước ngoài thì em nghĩ nó sẽ là một cái hợp đồng không phải là own em đâu, không phải là 360 độ, mà nó sẽ là một cái gì đó hãng đĩa thôi chứ không phải là kiểu hãng đĩa thì label thôi. Có nghĩa là giúp đưa cái sản phẩm của em ra quốc tế. Chính xác. Họ có thể định hướng được thêm cho em là thị trường nước đó là sẽ thích cái nhạc này, thị trường nước kia là thích em nhạc còn đó. Chứ bây giờ Việt Nam thì mình có thể chắc chắn là Việt Nam thích ballad hay là Việt Nam thích cái này cái kia, nhưng ở những thị trường khác anh phải cần những chuyên gia của những thị trường đó chứ. Anh rất là hy vọng là trong tương lai là Tường sẽ còn thêm đi xa thêm được nữa không nha. Anh thấy được không?
Được. Rồi à. Trời, Việt Nam này không có giống một cái nước nào. Chính xác. Tại vì sao anh biết không? Tất cả nghệ sĩ, kể cả những cái nước mà họ tiên tiến nhất trên thế giới, họ vẫn đi theo con đường truyền thống nhất, đó là album và concert. Đúng. Nhưng mà Việt Nam đang bị thoái trào cái chuyện thứ nhất là coi free, nhưng mà em nghĩ là đang siết chặt vào chuyện copyright rồi đó, vào chuyện bản quyền rồi. Và cái thứ hai nữa là mọi người đang sa đà vào single á, để mà có thể PR được. Thì đó, bữa nói này nhiều. Nhưng mà em nghĩ là sẽ tới lúc kỹ thuật nó quá nhiều, anh biết không? Giống như kỹ xảo quá nhiều thì người ta sẽ đi lại tìm những cái có cái cội rễ nhất, basic nhất. Tường có thể cố gắng là ra single thì ra, nhưng mà vẫn phải ra album. Đó luôn là suy nghĩ của em. Em không bao giờ nghĩ là single hay là MV là con đường dài hết, bởi vì cuối cùng nó vẫn là đánh dấu bởi những album đó anh, và cái sức sáng tạo. Tường là cũng may mắn, tại vì em có nhiều cái em bổ trợ để em có thể làm. Có những người kiểu bây giờ kia làm cái album không có đủ khả năng để làm đâu. Khó anh ơi, cái nghề này nó rất là, em cảm giác là nó rất là, không phải dùng cái bạc mà là dùng cái gì ta, khắc nghiệt á. Có tài chưa đủ, may mắn cũng chưa đủ, em thấy nhiều thứ lắm. Nó phải là tổng hòa của những cái đó. Em cảm giác là giống như một cái người mà nổi tiếng á, không phải là họ, mà là bởi vì họ là cái người nói hơi duy tâm xíu là họ người được chọn á. Em không bao giờ dám nói những cái bạn mà không nổi là bởi vì họ dở á. Giống như là họ chưa tới cái thời của họ. Một cái người mà cao thiệt là cao, một cái thời mà qua rồi, trời ơi, anh thấy nó bạc kinh khủng luôn á. Đúng. Mỗi một năm là cái trend nó đã thay đổi rồi, mỗi một năm là sẽ có những cái nhân tố mới. Em nói là em phải phục những cái người mà họ giữ được cái độ hot của họ 20 năm, 30 năm. Biết sao không? Cái uy tín của họ. Họ ra nhiều sản phẩm chất lượng thì một ngày nào đó cái đám đông của họ không thay đổi luôn. Nhưng đó là một mô típ cũ. Thí dụ như ở bên thế giới mình có Celine Dion, Mariah Carey đó. Họ đi một cái dòng nó đi hoài. Nhưng sau cái dòng đó, gọi là cái dòng kiểu The Divas á, là hết luôn, không có ai đi theo cái hướng đó được nữa. Đúng tại rồi. vì chứ nó bỏ qua rồi. Những nghệ sĩ mới là một là sáng tác nhạc từ trong phòng ngủ của mình, thu âm từ trong phòng thu của mình. Mỗi một cái album là một hình ảnh khác hoàn toàn và luôn luôn cập nhật âm nhạc. Chứ còn mà giữ một kiểu hoài là khán giả nó bỏ mình. Đúng. Tường, về chủ đề âm nhạc anh muốn hỏi, tất nhiên là cái bài mà gần đây nhất là You Are Mine là cái bài mà em chọn cái chủ đề tình yêu không phân biệt. Đó là cái hay. Thí dụ như em có nghĩ là em muốn đưa ra thêm những cái thông điệp gì khác thông qua âm nhạc của mình ngoài chuyện tình yêu không? Nhiều mà, cái tôi của giới trẻ, sự biết ơn, cảm ơn. Tình yêu là thứ người ta dễ thấy nhất trong cuộc sống hàng ngày. Tình yêu nó cũng là cái mà khơi gợi cho anh nhiều cái cung bậc nhất. Anh có thể là một cái cục đá lạnh với tất cả mọi người không cần biết, nhưng mà đụng tới cái người đó là tự nhiên anh tan chảy và anh rất là cởi mở về mặt cảm xúc. Cho nên là tại sao mà em dùng tình yêu để mình viết thì nó sẽ dễ liên hệ với mỗi cá nhân hơn. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi Tường và anh Dustin đến cuối chương trình. Và đừng quên subscribe kênh của Tường trên YouTube nhé. Và kênh của Dustin thì ở dưới đây nhé. Còn bây giờ thì xin cảm ơn các bạn, đừng quên like, share, chia sẻ với bạn bè và góp ý cho chúng tôi nhé. Rồi, ok.